Kính thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng lắng nghe lại giai điệu piano với ca khúc Jingle Bell với phần thể hiện của bạn Đình Nguyễn Minh Anh. Xin kính mời con. Xin chào Minh Anh. Con có cảm thấy lo lắng không nhỉ? Bình thường. Không biết là phụ huynh của bé Minh Anh đang ngồi đâu ạ? À đây, mẹ và em gái đúng không nhỉ? Vậy thì Minh Anh sẽ cùng tiến về chiếc piano của mình để cùng thể hiện phần thi Ring a Bell nhé. Một tràng pháo tay cho Minh Anh với Ring a Bells.